này còn làm việc. Ừ, đơn hàng đợt này lắm quá, không làm thì sợ không kịp thôi. Mày làm nhiều ốm thế đấy, ai lo cho cái em? Tao cũng chỉ sợ làm nhiều này không có thời gian quan tâm đến con bé. Sáng nay tao thấy thằng đến trò đi học, tao chỉ sợ nó ngu thôi.
Con bé kia làm gì mà lâu thế nhở? Con xin lỗi vì đã hờn dỗi mẹ, xin lỗi vì đã không thấu hiểu mẹ, con xin lỗi vì đã không nhìn thấy những giọt nước mắt ấy, sự hy sinh ấy của mẹ, khi mẹ phải chịu bao lời gièm pha đàm tiếu, khi mẹ phải nhẫn nhịn bao tủi hờn thì con lại chẳng để tâm. Con xin lỗi vì chưa lần nào nói yêu mẹ
mà lại nỡ nói ghét mẹ. Con chỉ muốn nói rằng con yêu mẹ. Giờ đây khi con lớn khôn rồi, con mới biết thương mẹ biết mấy. Dù sương gió mưa nắng bạc đầu, mẹ chờ che.